bạn thân mến, chào mừng các bạn đến với chương trình ôn luyện IELTS của Đài Truyền hình Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, trong bài học hôm nay, chúng ta sẽ tiếp tục luyện kỹ năng nghe nói trong phần 1 của bài thi IELTS, kỹ năng phát âm, đồng thời luyện bài viết số 1 và luyện tập trả lời câu hỏi trong bài đọc với dạng bài của bài thi IELTS nhằm đạt điểm số cao nhất trong kỳ thi này. Để mở đầu, chúng tôi xin giới thiệu những nội dung chính của bài học hôm nay. Trong phần đầu, mời các bạn cùng trả lời một số câu hỏi thường gặp trong phần 1 của bài thi nói IELTS. IELTS Speaking Part 1 Practice. Sau đó, chúng ta hãy cùng quay lại với phần 1 của bài thi nghe IELTS Listening Section 1 với trọng tâm là luyện tập kỹ năng nghe và trả lời câu hỏi dạng hoàn thành câu Sentence Completion. Tiếp theo, mời các bạn luyện tập bài đọc IELTS với dạng bài yêu cầu câu trả lời ngắn. IELTS Academic Reading Short Answer Questions. Trong phần luyện viết, chúng ta sẽ luyện tập viết câu mô tả biểu đồ hình tròn, một dạng đề rất phổ biến trong đề viết số 1 của bài viết IELTS. IELTS Academic Writing Task 1 Interpreting Pie Charts. Cuối cùng, xin giới thiệu đến các bạn các nguyên âm chính trong tiếng Anh. Pronunciation for IELTS Introductions to Vowel Sounds. Các bạn thân mến, bây giờ mời các bạn cùng tham gia phân tích một số câu trả lời và luyện tập trả lời một số câu hỏi phổ biến trong bài thi nói IELTS phần 1 với chủ đề có liên quan đến thực phẩm và sức khỏe, Food and Health. Mời các bạn cùng đọc câu hỏi. Number 1. When do you eat your main meals of the day? Number 2. Who do you usually have meals with? Các bạn thân mến, các bạn đã có câu trả lời của mình chưa? Hãy cùng phân tích hai câu hỏi trên. Question number 1. When do you eat your main meals of the day? The keywords in these questions are when, eat, main meal. Let's listen to a candidate answering an IELTS test. Does she give a good answer? It's lunch, and it's between 1 and 2 o'clock in the afternoon. Yes, it is, although it is not very long. In this case, you can hear, it's lunch. It's between 1 and 2 o'clock in the afternoon. And the girls refers to lunch as the main meal in a day. She uses between 1 and 2 o'clock in the afternoon to answer the question when. Các bạn thân mến, ở đây câu trả lời phụ thuộc vào bữa ăn nào là bữa ăn chính theo văn hóa của từng quốc gia. Ở một số nước, bữa ăn chính là bữa sáng hoặc bữa trưa. Còn ở một số nước khác, ví dụ như Việt Nam, thì thường bữa ăn chính là bữa trưa và bữa tối. Vì thế, các bạn cũng cần biết cách nói thời gian vào các thời điểm khác nhau trong ngày, tùy thuộc vào địa điểm và tập quán của nơi bạn đang sinh sống để có được câu trả lời phù hợp nhất. For question number 2, who do you usually have meals with? The keywords are who, usually, have meals with. So, the answer should be about the people the girls has the meals with. Let's watch the video and see how she answers this question. And who do you usually eat your meals with? With my friends when I'm at school, from Monday to Friday. And then in weekends it's with my parents. As we can see, the answer is quite good. She gives the information about having meals with her friends and parents. Các bạn thân mến, câu trả lời của thí sinh tương đối tốt. Tuy nhiên, ta cần lưu ý phần dùng từ diễn tả thời gian mà bạn thí sinh đã dùng trong câu trả lời của mình. In weekends. Trong tiếng Anh, ta có nhiều cách diễn đạt khác nhau khi nói về cuối tuần, nhưng in weekends trong câu trả lời của thí sinh là cách nói chưa chính xác. Thông thường, ta nói at the weekends theo tiếng Anh và on weekends theo cách nói của tiếng Anh Mỹ. Nếu các bạn đã là người đi làm thì các bạn có thể nói I usually have meals with my colleagues from Monday to Friday, but at the weekends I enjoy my time with my wife, my husband, or my partners. Các bạn thân mến, sau bài luyện trên, các bạn đã nhớ lại cách nói về thời gian chưa? Mời các bạn cùng ôn lại. For exact time, we say
at plus the time and clock. For example, at 1 o'clock. For a period of time, we can say between the time and the time. For example, between 1 and 2 o'clock. When talking about different times of the day, we say in the morning at 7 a.m. or in the afternoon at 3 p.m. You can say at night, at noon, at midnight. Thưa quý vị và các bạn, để hiểu và trả lời chính xác câu hỏi về thói quen và những việc ta thường làm, hãy cùng ôn lại cách nói về tần suất thời gian. Adverbs of frequency. As in question number 2, who do you usually have a meal with? We can see the word usually in the question. This is an adverb of frequency. We also have other words to express the frequency. For example, from Monday to Friday, or at weekends. Thưa quý vị và các bạn, bây giờ mời các bạn cùng luyện tập bài tập dạng câu hỏi hoàn thành câu trong bài thi nghe IELTS. Listen and complete the sentences with no more than 3 words or a number. Các bạn thân mến, như đã đề cập ở trong những bài trước, với dạng bài tập này chúng ta cần lưu ý một số điểm. Đầu tiên là ta cần đọc kỹ đề bài. Read the instruction carefully. Tiếp theo, ta cần chú ý tới giới hạn từ cho phép có thể dùng để hoàn thành câu. Look for the word limit. Sau đó, ta cần gạch chân hoặc khoanh tròn những từ khóa quan trọng trong câu hỏi. Underline and circle keywords in the questions. Một đặc điểm nữa của bài hoàn thành câu mà các bạn cần ghi nhớ là ta cần đọc kỹ những từ đứng trước và đứng sau chỗ trống cần điền. Predict the answers. Ta cần đoán trước được những từ cần điền phù hợp không chỉ về mặt ngữ nghĩa mà còn về mặt cấu trúc ngữ pháp. Đặc biệt lưu ý đến từ loại và nghĩa có thể của từ cần điền. Part of speech and possible meaning. Cuối cùng, hãy chú ý lắng nghe và trả lời. Listen for keywords and synonyms to answer the questions. Các bạn thân mến, chúng ta hãy cùng phân tích các câu hỏi trong phần nghe này để tìm ra câu trả lời chính xác nhất. Đọc kỹ đề bài, ta có thể thấy yêu cầu của đề bài là các bạn sẽ phải nghe và điền vào chỗ trống, hoàn thành câu bằng các từ có thể nghe được trong bài nghe, với số lượng từ tối đa có thể dùng để hoàn thành là không quá 3 từ hoặc một con số. Complete the sentences with no more than 3 words or a number for each answer. Mời các bạn cùng tìm từ khóa của các câu hỏi trong bài và dự đoán những từ có thể dùng để điền vào chỗ trống. For question number 1, the possible keywords are sumo wrestlers want. The required answer should be a verb in the infinitive form because the structure is want to. In question number 2, the keywords are typical meal, healthy, but contains plenty of. The required answer is after the expression plenty of, so it should be a noun. In question number 3, the keywords are UK, US, worried, because, many teenagers. So the blank should be an adjective or a noun. The keyword should be should, a day, not large ones. At the end of the question, we can see not too large 3 ones. So the answer should be a combination of an adjective and a noun. The adjective should be an opposite or has a contrasting meaning with the word large. For this question, we can see the keyword. Should, do exercise, every day, because, calories. The answer should be a verb in third singular form. Bây giờ mời các bạn cùng xem đoạn video và trả lời các câu hỏi trên. Getting fat or keeping fit. Some people want to get fat.
sumo wrestlers, for example. Their typical meal is called chankonabe, a mixture of rice, meat and vegetables. It's healthy, but it has a lot of calories. It's difficult to throw a very heavy man to the floor. This is why sumo wrestlers eat a lot of food and go to bed straight after eating. Some sumo wrestlers weigh 250 kilograms, a few of them even 280 kilograms. But most people want to keep their weight down. In Britain and the USA, doctors are worried that a lot of teenagers are overweight. They often eat unhealthy food and spend a lot of time sitting in front of the television or the computer. Here's some advice. Have some vegetables or some fruit in every meal. Tomatoes are great. Eat 5 small meals a day instead of 2 or 3 large meals. It's a good idea to eat snacks, but don't eat a lot of sugar. Have some bread, an apple, some grapes or a carrot. Don't eat fried food very often. Have some rice or some pasta instead. Drink a lot of water. If you want a sweet drink, have some fruit juice. Do some exercise every day. Exercise burns off the calories and makes you fit. So come on, get up and ride your bike, swim, run, go for walks. Finally, remember, there's no need to be skinny. Enjoy your food and have fun when you're exercising. In the video, you will hear Getting fat or keeping fit. Some people want to get fat. Sumo wrestlers, for example. So the correct answer here should be get fat, and it matched the grammar of this sentence. For question number 2, you can hear Their typical meal is called chankonabe, a mixture of rice, meat and vegetables. It's healthy, but it has a lot of calories. it refers to their meals. Contains is synonyms of has, and plenty of is equals to a lot of. So the correct answer is calories. You will hear In Britain and the USA, doctors are worried that a lot of teenagers are overweight. And here we'll see Britain and the UK actually has the same meaning. So the information of this sentence is what you need. The correct answer is overweight. In this part of the listening, they give a lot of advice for keeping someone's weight down. You have to focus on the advice mentioned in the question as well. You can hear Eat 5 small meals a day instead of 2 or 3 large meals. So, the correct answer for this is 5 small meals. For question number 5, you will hear the sentence Do some exercise every day. Exercise burns off the calories and makes you fit. people should do is similar to the expression in the listening. Here's some advice. And do exercise is equal to burns off the calorie, because eat calories. The answers to this question is so clear in this case, that is burns off. Các bạn thân mến, đến đây các bạn đã có câu trả lời cho tất cả các câu hỏi trên rồi. Hãy cùng xem đáp án. Các bạn thân mến, sau bài tập nghe này, ngoài những điều cần lưu ý ở phần trước, các bạn cũng cần chú ý lắng nghe ngay từ câu đầu tiên trong phần nghe. Vì trong bài thi nghe IELTS, đôi khi câu trả lời nằm ngay ở câu đầu. Các bạn cần tập trung từ những giây đầu tiên khi nghe để tránh bỏ sót những câu trả lời một cách đáng tiếc. Các bạn thân mến, trong phần luyện nghe vừa rồi, mời các bạn cùng ôn lại một số phần từ vựng nói về thực phẩm và sức khỏe.
Let's review some vocabulary related to food and health. Can you match the words with the correct pictures? Let's check together. And let's practice saying the names of the food together. Các bạn thân mến, trong bài này chúng ta thấy có xuất hiện một số cấu trúc câu thường dùng để đưa ra lời khuyên. Mời các bạn tham khảo. In English, one kind of sentence to use to give advice is imperative. In imperative sentence, we don't need a subject. We just need a verb and other related segments of the sentence. Look at these examples. Have some vegetables. Eat 5 meals a day. That's when we want to say someone should do something. So, when we want to say that someone shouldn't do something, how can we say? Let's look at the example. They use the word don't before the infinitive. For example, don't eat. So, remember that when we want to say that someone should do something, we can use the verb solely. But when we want to say that someone shouldn't do something, we